Welcome back. English pronunciation in use intermediate. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Unit 42. Ở phần này thì chúng ta tiếp tục tìm cách để mà chúng ta luyện phát âm của những cái từ và những cái câu. Ở phần này thì chúng ta sẽ tìm hiểu về phát âm dấu câu, punctuation, reading aloud, pronouncing punctuation. Thế chúng ta sẽ quan tâm gì ở đây? Người ta bảo là gì? Listen to this test. Notice that in speech there are pauses where in writing there are punctuation marks. Chúng ta chú ý những cái phần dấu câu, kể cả trong phát biểu, kể cả trong viết đều có những cái phần dấu câu để phân biệt, ví dụ dấu phẩy, dấu chấm, dấu chấm than, vân vân. Bây giờ chúng ta cùng nghe cái đầu tiên này, vân vân. Bây giờ chúng ta C7. cái đầu tiên này. C6. Sorry các bạn. I can never guess the weather right. I can never guess the weather right. If I wear a warm shirt, the weather's hot. If I wear a warm shirt, the weather hot. The weather's hot. Như vậy là với dấu phẩy thì người ta dừng nhẹ một chút. If I wear cool clothes, there's a cold wind. If I wear cool clothes, there's a cold wind. Đấy, dừng rất nhanh thôi. Nhưng mà có ngắt. When I don't take my umbrella, it rains. If I take my umbrella, does it rain? Of course not. If I take my umbrella, does Then it rain? I leave it on the bus. Of course not. Oh well, we all have our weaknesses, I guess. On the bus. Oh well, we all have our weakness, I guess. Đấy, các bạn thấy cái sự nhấn mạnh, nhấn câu rồi ngắt câu của người ta chưa? Hợp lý đúng chưa? Mà người ta lên xuống giọng, nói chung giọng người ta hay hơn mình nhiều. C6. Bây giờ chúng ta I can never guess the weather right. If I wear a warm shirt, the weather's hot. If I wear cool clothes, there's a cold wind. When I don't take my umbrella, it rains. If I take my umbrella, does it rain? Of course not. Then I leave it on the bus. Oh well, we all have our weaknesses, I guess. I can never guess the weather right. If I wear a warm shirt, the weather's hot. If I wear cool clothes, there's a cold wind. When I don't take my umbrella, it rains. If I take my umbrella, does it rain? Of course not. Then I live on the bus. Oh well, we all have our weakness, I guess. Người ta bảo là chúng ta cần phải gì? Reading aloud is good pronunciation practice. Don't forget to pronounce the punctuation. Punctuation. Tiếp tục sang B7. Người ta bảo là gì? Pauses can change the meaning of what we say. Listen to these pairs of sentences and note the difference in pronunciation. Khi mà chúng ta dừng ở các cái điểm khác nhau thì có thể là làm thay đổi nghĩa của những cái, là phải chú ý là dừng ngắt cho nó đúng chỗ. Đấy, nếu không thì sẽ làm cho người khác hiểu nhầm cái ý mà chúng ta nói, đại loại như vậy. C7. A. It was cold outside. There was snow on the ground. It was cold outside. There was snow on the ground. B. It was cold. Outside, there was snow on the ground. It was cold outside. There was snow on the ground. Như vậy là chúng ta có hai cái câu và ý nghĩa của nó thì có một chút khác biệt. Câu thứ nhất nói là gì? Trời ở bên ngoài thì đã lạnh và có tuyết rơi trên mặt đất. Còn câu này thì nói sao? Trời thì đã lạnh đúng chưa? Ở bên ngoài đã có tuyết rơi trên mặt đất. Tuyết rơi trên mặt đất.
Như vậy thì có thể là đây là đang trải nghiệm ở bên ngoài, còn đây thì có thể đang trong nhà và ta nói rằng ở bên ngoài trời nó có tuyết rơi. A. Was that the question he asked? B. Was that the question he asked? Was that the question he asked? Was that the question he asked? Như vậy các bạn thấy có sự khác nhau ạ. Câu thứ nhất thì chúng ta tạm dịch là có phải là gì? Đó có phải là cái câu hỏi mà anh ấy đã hỏi không? Đấy. Còn ý B là gì? Đó có phải là câu hỏi không? Và anh ấy hỏi. Như vậy là ý nghĩa hai câu là hoàn toàn khác nhau. A. I got up, quickly got dressed, and went downstairs. B. I got up quickly, got dressed, and went downstairs. Đấy. Các bạn thấy là gì? I got up, quickly got dressed, and went downstairs. Nghĩa là tôi thức dậy này, nhanh chóng mặc cái đầm vào và đi xuống lầu, dưới lầu. Còn câu thứ hai là gì? I got up quickly, got dressed, and went downstairs. Nghĩa là gì? Tôi thức dậy rất là nhanh. Sau đó tôi mặc cái đầm vào và tôi đã xuống dưới nhà. Một cái là thức dậy bình thường nhưng mặc đồ rất nhanh. Còn một cái là thức dậy thì rất nhanh, mặc đồ thì thấy là bình thường, không nói gì cả. Đúng chưa? Nên là ngắt chỗ nào ấy thì phải chú ý theo cái ý của chúng ta. Đấy, là chúng ta dậy và chúng ta mặc đồ nhanh hay là chúng ta dậy rất nhanh và mặc đồ bình thường. Tiếp tục phần C này. We need to use and to give the listener time to take in the information. Listen to this address and note that there are pauses where there are line breaks and where there are gaps in the telephone number. Notice also that when the speaker spells her surname and email address, she divides the letters into two groups. Sorry các bạn, into groups. Như vậy là chúng ta cần phải có ngắt nghỉ đúng chỗ. Thứ nhất là để cho chúng ta có thời gian suy nghĩ. Thứ hai nữa là để cho người nghe có thể là có cái thời gian để tiếp nhận thông tin. Đấy. Khi mà nghe về cái địa chỉ đấy, và chú ý cái sự ngắt quãng, đúng chưa? Đấy, người ta sẽ có cái dòng, cái khoảng trống ngắt quãng giữa số điện thoại này, đúng chưa? Đấy. Và cũng chú ý rằng là cái người nói, đúng chưa? Phát âm cái surname là cái họ của ấy, email cô ấy đã chia những cái chữ cái vào thành hai nhóm. Bây giờ chúng ta cùng nghe người ta đọc bắt chước này. C8. Okay, so my name is Linda Wharton. My name is Linda Wharton. That's Wharton, W-H-A-R-T-O-N. W-H-A-R-T-O-N. Linda Wharton. 29 Bolton Road, 29 Bolton Road, Wigan, Lancashire, Wigan, Lancashire, WI16 WI16 9FT, 9FT, England, and my telephone number and my telephone number is 090 090 827 7365. 7365, And email Linwar, that's LINWAR, that LINWRAR at Applegrove, that's APPLE, Groove, that APPLE, Groove, GROOVE, GROOVE.com. .com. Đấy, các bạn thấy là người ta phát âm rõ ràng.
Thế thì chúng ta học được gì từ cái này? Thứ nhất là họ tên thì người ta có cái khoảng ngắt giống như cái viết này. Đấy, ở chỗ này người ta viết ra thì cái nào mà có cái khoảng cách thì người ta đọc nó cũng tương đối là cách ra. Và đặc biệt là xuống dòng là phải ngắt hết, đúng không? Ngắt hết. Đấy, ở đây cũng vậy. Khoảng nào trắng ra thì họ ngắt ra. Về đọc số điện thoại chúng ta có thể đọc 0 nhưng mà có thể đọc là O đều được. Đấy, ngắt ra theo cái khoảng trống ở đây. Về email đúng chưa? Thì các bạn đầu tiên là người ta đọc tên này, lingual, sau đó người ta phát âm cái chữ cái ra, từng chữ cái ra đúng chưa? Đấy, xong rồi đến chữ art đúng chưa? Đấy, chữ Apple Groove lại người ta tách đôi ra, Apple đánh vần, Groove đánh vần và .com. Đấy là những cái cách mà chúng ta học được từ cái việc người ta xử lý cái địa chỉ như thế nào khi người ta đọc thông tin. Đúng không? Tại vì cái này nhất là sai số điện thoại. Chúng ta có exercises 42.1. Read this weather forecast aloud, pronouncing the punctuation. Các bạn record yourself if you can, then listen and compare. Chúng ta nghe và bắt chước thôi. Đây cũng là một hình thức của chúng ta record thôi. C9. And for Friday, well, another wintry day in all parts of the region. Friday, well, another wintry day in all parts of the region. Temperatures near freezing in many places, and along the coast, the wind will make it feel very cold indeed. Near freezing in many places, and along the coast, the wind will make it feel very cold indeed. Inland, some snow on the hills, and there may be fog in the valleys. Inland, some snow on the hills, and there may be fog in the valleys. If you're out and about driving, watch out for those icy roads. And about driving, watch out for those icy roads. And for the weekend? Well, we're not expecting much change, I'm afraid. And that's all from me. And for Good the night. weekend, well, we're not expecting much change, I'm afraid. And that's all from me. Good night. Đây, các bạn thấy người ta đọc ngắt rất là hay đúng không ạ? Cần phải luyện chán. Sang 42.2. The text below are really two sentences, but the punctuation is missing. Đấy, cái dấu câu, cái phần ngắt ra hay là bị miss, chúng ta không biết là họ ngắt thế nào. The two sentences are divided before or after the underlined expression. Listen and draw one line to show where the sentences are divided. Đấy, như vậy người ta sẽ bảo ta là ta điền một cái dấu xoẹt như thế này vào để ngăn cách ra xem là cái phần nào là trước và phần nào là sau. Đấy. Với sample ở đây người ta chữa là inside, như vậy thì dấu xoẹt ở đây hay là ở đây thì chúng ta phải nghe ngắt ở đâu và chúng ta gạch ở đấy. Bây giờ chúng ta cùng nghe. C10. Example. They're leaving. Soon it'll be quieter. They are leaving. Soon is be quieter. 1. There was nothing inside. It was empty. There was nothing inside. It was empty. Như vậy ngắt ở đây không ạ? 2. We walked carefully downstairs. It was dark. Đấy. We walked carefully downstairs. It was dark. 3. I watched him. Silently he opened the drawer. I watched him. Silently he opened the drawer. 4. The rain didn't stop the next day. It just carried on. The rain didn't stop the next day. It just carried on. Mưa thì đã không dừng trong những ngày tiếp theo. Nó vẫn cứ tiếp tục. 5.
The weather was hot. At the weekend it was 40 degrees. The weather was hot. At the weekend it was 40 degrees. 6. I saw her clearly. She was hungry. I saw her clearly. She was hungry. 7. It was cold. Last night the roads were icy. It was cold. Last night the roads were icy. Như vậy thì phần này không khó lắm, tại vì người ta ngắt tương đối là rõ cho chúng ta. Follow up. Read the sentences above aloud. Once with the sentence break before the underline is present. Then again with the sentence break after it. Người ta bảo chúng ta thay đổi đi một chút để mà luyện thời gian thì các bạn cứ thay đổi đi thôi. Mình cũng thử nhé. There was nothing. Inside it was empty. We walked carefully. Downstairs it was dark. I watched him silently. He opened the drawer. The rain didn't stop. The next day it just carried on. The weather was hot at the weekend. It was 40 degrees. I saw her clearly. She was hungry. It was cold last night. The roads were icy. Rồi, rất là đơn giản. Bài tập 42.3. Cái này là yêu cầu chúng ta là phải điền những cái gì mà chúng ta nghe được. Chú ý là có name, có address, có postcode, có telephone, có email. Address là địa chỉ email. Cái này cũng hơi khó đây. Nghe chậm một chút để chúng ta còn điền nữa. Chú ý cái gì đây? Follow up này. Read out the information you wrote above. Try to put the pauses exactly where they were in the recording you heard. Then listen again and compare. Trước tiên cứ ghi được đã, không đơn giản đâu. Thử xem nào. C11. My name's Martin Britton. Is Martin Britton. Như vậy là Martin Britton. Rồi chắc là người ta sẽ phải đọc lại chúng ta. That's B-R-I-T-T-O-N. Như vậy là người ta đọc cho chúng ta họ rồi. Bạn Martin thì chắc cũng không có khó quá rồi. Martin. Mình nhớ Martin là như thế này. Còn cái từ sau người ta đọc mình nghe lại. Cái hai từ sau đây các bạn, nên là mình C11. chung. My name's Martin Britton. That's B-R-I-T-T-O-N. T-O-N. Như vậy là B-R-I-T-T-O-N. Britain. Nghe là phải ghi ngay, không là lại quên, không nhớ. And the address is flat 6. And the address is flat 6. Như vậy là căn hộ flat 6. '98 Carlo Road. 98 Carlo Road. Như vậy là mình không nghe được chữ Carlo viết làm sao. Chỉ có nghe chúng ta có từ road. Mình để trống ở đây. Như vậy phải điền cái gì vào giữa đây bây giờ. Không biết là người ta có nhắc lại không. Nghe tiếp xem thế nào. That's C-A-R. C-A-R. Nghe xong chỉnh sau. L-O-W-E. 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 Road. Như vậy thì đủ rồi. Road. Calloway Road. Middleton.
Middleton. Chúng ta cùng nghe Postcode bài học. D. Middleton. Chắc là đúng rồi. Postcode. G1. Chúng ta nghe này. Mình bị lỡ nhịp rồi. Nghe lại. Postcode DG16. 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 H39. 839. 839. 8 8 8 cẩn thận nhầm với 8 8 8 chứ không phải 8. Nghe lại tí. DG16 H39. Ok, 839. Chính xác rồi. My telephone number My telephone number is 69122. is 691 22 81. 81. That's 6912281. Hết rồi, như vậy chỉ có 7 số thôi. 8912281. And my email address is mbrit. Embreed. Viết sao ta? Embreed. Mình có chữ em, có breed. Embreed. That's MBRIT MBRIT. at jetcom. At jetcom. At là a còng đó các bạn. Jetcom. Jetcom. Không biết có y không? Mình cứ để com này đi. Nghe lại That's tí. JETCOM. Không có. JETCOM không có y các bạn. Dot UK. UK. Dot UK. Chứ không phải là dot N, dot com hoặc là dot VN trong của ta đâu. Hết chưa? Hết rồi đấy các bạn. Đấy. Như vậy là cũng không dễ, không khó đâu. Chúng ta cần phải nghe để chú ý xem người ta ngắt như thế nào. Nếu mà nghe hết thế này thì khả năng trúng 100% là cũng tương đối là khó. Tuy nhiên thì chúng ta cũng có thể trúng được khoảng 7-80%. Mình đoán là như vậy. Tại vì ở đây mình có ngắt ra để mình nghe, mình kiểm tra lại nên là nó cẩn thận nên nó đúng không vậy. Các bạn có thể check lại đáp án. Martin Britain thì người ta sẽ đọc một lượt chữ Martin thôi. Britain này thì người ta sẽ đánh vần lại cái surname là cái họ. Briton. Address là flat 6 98 Callery Road. Như vậy là CARLOWE Road. Ở đây. Middleton. Sorry các bạn. Middleton. Tiếp tục là postcode DG16 H39. Telephone 691. Người ta ngắt ra 2281. Email mbrit at jetcom.uk. Sorry các bạn. Rồi. Đấy là những cái mà chúng ta cần phải lưu ý qua những bài học. Đấy, chúng ta nói say your name, address and contact details. Record it if possible. Cái này các bạn có thể luyện tập thêm. Như vậy bài học của chúng ta đến đây là kết thúc rồi. Và các bạn thấy là người ta rất khoa học. Nhắc nhở chúng ta này, tất cả những cái bài chuyển đều có là now go to unit 3, tức là lại quay trở lại. Rồi hẹn gặp lại các bạn vào unit 3.